Xin chào mọi người, để chuẩn bị cho Assignment 2 môn Organizational Behavior. Hôm nay nhóm có đến công ty Global Design IT để phỏng vấn một team leader cho một project, tìm hiểu về những khó khăn, thách thức và cái cách mà một team trong công ty hoạt động. Đồng thời thì nhóm cũng muốn tìm hiểu xem ngoài những thông tin lý thuyết và chúng ta sẽ tìm hiểu thực tế một cùng nhóm trong công ty hoạt động như thế nào và áp dụng những cái lý thuyết những chúng ta đã học vào trong thực tế. Chúng ta đi đến phần phỏng vấn. Em chào anh, thì em thay mặt bên nhóm của bên trường đại học Greenwich để phỏng vấn một số điều về công ty của mình á, thì xin anh có chút thời gian. Dạ rồi. Thì theo như em biết thì công ty của mình chuyên về các lĩnh vực về IT, thì không biết bây giờ anh có thể giới thiệu sơ về công ty của mình cho em hiểu rõ hơn không? Thì công ty của anh thì đang làm về những dự án về phần mềm như web, application và những cái lĩnh vực như là quản lý kinh doanh, rồi logistics, rồi thiết kế những cái ứng dụng đó. Vậy thì theo như em biết thì trong mỗi doanh nghiệp thì người ta đều có những cái team group để phát triển cũng như là tăng năng suất. Thì theo công ty của mình thì anh có áp dụng những cái team group để phân chia công việc để cái năng suất công việc của mình tốt hơn được không? Có, công ty anh vẫn dùng cái team group. Dạ, vậy thì team của anh thì tổ chức như thế nào ạ? Team là làm việc với môi trường là người Nhật, nên là team thì sẽ gồm có là một BDSA là kỹ sư cầu nối để làm việc với khách hàng là người Nhật, và làm việc với cái đội ngũ kỹ sư ở Việt Nam. Thì team ở Việt Nam thì gồm có team lead và member. Vậy thì khi mà thành lập ra những cái team, những cái group đó thì cái tiêu chí khi mà thành lập của mình là gì ạ? Cái lĩnh vực, ví dụ như những thành viên người ta sẽ có những cái thế mạnh riêng về cái mảng này mảng kia, thì mình có cần phải phân chia cái nhóm mình theo cái kỹ năng của nhân viên của mình không? Tại vì về IT là phân theo cái ngôn ngữ lập trình, thì là từng cái team sẽ theo từng cái ngôn ngữ, và mỗi dự án thì sẽ hầu như là sẽ làm một ngôn ngữ thôi, ít nhiều dự án làm nhiều ngôn ngữ. Vậy thì team của mình hoạt động với hình thức như thế nào? Team anh thì là làm việc thì code á, khi mà lập trình thì là ở Việt Nam là chung với nhau, ngồi chung với nhau, nhưng mà khi giao hàng thì phải thông qua internet, thông qua mạng, và việc trao đổi và lấy yêu cầu từ khách hàng thì phải thông qua bên BDA là kỹ sư cầu nối để lấy yêu cầu. Vậy đa số hình như em thấy là những cái hoạt động trong team của mình đều liên kết trên mạng hoặc là qua internet. Vậy thì bên công ty mình có những cái hoạt động nào để gắn kết các team lại với nhau để mọi người có thể biết tới nhau, cái năng suất làm việc, cái động lực làm việc của mọi người có thể tốt hơn không? Thường thì công ty tổ chức team building hàng tháng, và trong công ty thì bên bộ phận office sẽ tổ chức những cái hoạt động chung như ở ngoài đồ, hay là hoạt động thể thao, bóng đá. Vậy là mình thường tổ chức một năm hay là theo từng tháng? Thường thì một tháng thì sẽ có một lần. Còn trong đó thì team thì sẽ tự tổ chức những cái riêng của từng team để cho những thành viên trong team là giao lưu với nhau. Vậy thì ngoài cái kiến thức chuyên môn thì những cái yếu tố và kỹ năng khác mà các thành viên trong team mình cần có để giúp team làm việc hiệu quả hơn? Thường thì đó là kiến thức về làm việc nhóm, phân tích yêu cầu là chủ yếu. Quan trọng nhất là vì làm việc với môi trường là khách hàng người Nhật khác, nên là cái việc học tiếng Nhật nó cũng là một cách để tăng năng suất. Công ty là có tổ chức lớp học tiếng Nhật để cho mọi người tham gia. Vậy thì ví dụ như để cho mà mình đánh giá được cái năng lực nhân viên ở trong một cái team, một trong cái group của mình, thì bên công ty mình có cái chương trình hay là có một cái khảo sát gì đó để đánh giá, để nhận xét nhân viên, cái hiệu suất làm việc của nhóm không anh? Thì bên công ty là có thực hiện một cái checkpoint để đánh giá của nhân viên, đánh giá tất cả member, thì đánh giá là từ trên đánh giá xuống. Những người làm việc trực tiếp sẽ đánh giá member, và đánh giá theo cấp là 3 cấp: giám đốc, rồi quản lý, rồi team lead, để đánh giá một nhân viên. Vậy thì trong cái quá trình làm việc thì bên công ty mình có gặp những cái khó khăn gì trong cái quá trình làm không? Thì đối với công ty nào hay là team nào cũng vậy, thì khi làm việc thì chắc chắn là sẽ có khó khăn này.
trong team và trong công ty thì sẽ thường, nếu mà trong team giải quyết không được thì sẽ đưa lên cho các sếp đây cùng nhau giải quyết để ra được một cái gọi là chung nhất cho tất cả mọi người để hòa đồng lại. Cách giải quyết là thường là như vậy. Ví dụ như trong một nhóm, trong một team của mình có 2 đến 3 cá nhân, ví dụ như có một cái vấn đề gì đó gặp khó khăn thì trong team mình có những cái giải quyết hay là hỗ trợ cho các bạn đó không? Thì team thì luôn luôn có họp team trong hàng tuần để mọi người mà nếu mà có khó khăn gì về trong công việc á, thì sẽ nêu lên trong họp team để cho mọi người, những người khác á, có thể góp ý và giúp đỡ. Còn nếu mà gọi là khó khăn riêng đó thì có thể yêu cầu team lead hay là sếp gì đó nói chuyện trực tiếp để giải quyết cái nguyện vọng hay là gì đó. Là mình có thể, nói chung là mỗi cá nhân đều có thể nói chat riêng với sếp hoặc là set một cuộc họp riêng với sếp để nói chuyện hay là như thế nào thì vẫn có. Thì thông thường trong một cái group hay là trong một cái doanh nghiệp á, thì công ty mình những cái thành viên thì họ sẽ có những cái tính cách cũng như là những cái kỹ năng khác biệt, thì cái độ chênh lệch về các kỹ năng như vậy nó sẽ ảnh hưởng và tạo ra những cái gọi là những cái xung đột trong cái môi trường làm việc. Thì tụi em cũng muốn tìm hiểu thêm của công ty mình và những cái cách thức của công ty mình áp dụng để có được ngày hôm nay. Thì cái đó thì theo anh thì đó là nhiệm vụ của người team lead là phần lớn. Thì cái nhiệm vụ của người team lead sẽ gọi là cân bằng kỹ thuật của mỗi member trong team là để cho những người đó có cái kỹ thuật nó bằng nhau nhất có thể. Thì cái cách làm việc của anh, riêng team anh thì là sẽ là gọi là chia sẻ kiến thức cho nhau bằng những cái buổi seminar hay là gì đó, hay là những cái file tài liệu. Thì chủ yếu là mình sẽ làm file tài liệu và support lẫn nhau khi mà có người đó họ gặp khó khăn á, thì là luôn luôn support, không có gọi là từ chối cái gì nữa. Đó là cái cách làm thì là làm như vậy. Thì nói chung thì em cũng tìm hiểu sơ qua rồi cũng cần anh chia sẻ để tụi em có thể áp dụng và làm tốt được cái bài tập của tụi em. Em cảm ơn ạ. Hết rồi đó.